Số mắc COVID-19 giảm còn 50.730 F0 trong ngày, 2 tỉnh bổ sung hơn 51.000 ca. Ngày 3 tháng 4, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 50.730 ca COVID-19 tại 61 tỉnh thành. Với hơn 27.000 F0 cộng đồng, Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước số mắc mới với 6.304 ca. Tính từ 16 giờ ngày 2 tháng 4 đến 16 giờ ngày 3 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 50.730 ca nhiễm mới. Trong đó không ca nhập cảnh và 50.730 ca ghi nhận trong nước, giảm 14.886 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh. Thành phố có 27.307 ca trong cộng đồng, Hà Nội ca mắc mới COVID-19 giảm còn 6.304 ca trong ngày. Tiếp đó là Yên Bái 2.604, Nghệ An 2.599, Quảng Ninh 2.522, Bắc Giang 2.503, Phú Thọ 2.435, Lào Cai 2.034, Thái Bình 1.725, Vĩnh Phúc 1.592, Tuyên Quang 1.420, Lạng Sơn 1.361, Quảng Bình 1.283, Bắc Cạn 1.112, Thái Nguyên 997, Hà Giang 968, Hà Nam 957, Sơn La 948, Bình Định 929, Cao Bằng 789, Lâm Đồng 768, Vĩnh Long 758, Hải Dương 754, Bắc Ninh 735, Hưng Yên 709, Hà Tĩnh 688, Bình Phước 674, Tây Ninh 669, Hòa Bình 591, Bình Dương 589, Lai Châu 572, Cà Mau 565, Quảng Trị 562, Thừa Thiên Huế 555, Ninh Bình 520, Bến Tre 519, Điện Biên 467, Quảng Ngãi 463, Bà Rịa, Vũng Tàu 454, Đắk Nông 437, Đà Nẵng 419, Thanh Hóa 409, Nam Định 368, Phú Yên 362, Thành phố Hồ Chí Minh 347, Quảng Nam 251, Hải Phòng 247, Trà Vinh 229, Khánh Hòa 194, An Giang 136, Bình Thuận 135, Long An 128, Bạc Liêu 117, Kon Tum 88, Cần Thơ 46, Kiên Giang 44, Đồng Nai 37, Đồng Tháp 19, Ninh Thuận 9, Hậu Giang 9, Tiền Giang 3, Đắk Lắk 2. Ngày 3 tháng 4, Sở Y tế Thái Bình đăng ký bổ sung 40.000 ca và Sở Y tế Bắc Giang đăng ký bổ sung 11.316 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19. Sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Đắk Lắk âm 3.997, Hà Nội âm 1.119, Hà Giang âm 1.048. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Quảng Ninh cộng 144, Bình Định cộng 95, Bắc Giang cộng 64. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 75.319 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9.818.328 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 99.311 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 9.810.591 ca, trong đó có 7.785.145 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.496.243, Thành phố Hồ Chí Minh 596.403, Nghệ An 400.607, Bình Dương 378.885, Hải Dương 347.115. Về tình hình điều trị, trong ngày có 74.608 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 7.787.962 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 1.973 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 1.460 ca, thở oxy dòng cao HFNC 228 ca, thở máy không xâm lấn 61 ca, thở máy xâm lấn 209 ca, ECMO 15 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 2 tháng 4 đến 17 giờ 30 phút ngày 3 tháng 4 ghi nhận 37 ca tử vong tại Kiên Giang 4, Bạc Liêu 3, Quảng Ninh 3, Bến Tre 2, Bình Dương 2, Hà Nội 2, Hà Tĩnh 2, Khánh Hòa 2, Lâm Đồng 2, Phú Yên 2, Sóc Trăng 2, Bắc Ninh 1, Bình Định 1, Bình Phước 1, Bình Thuận 1, Cần Thơ 1, Cao Bằng 1, Đồng Nai 1, Hải Dương 1, Phú Thọ 1, Thái Nguyên 1, Vĩnh Long 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 42 ca ngày.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.600 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN, về tình hình tiêm chủng, trong ngày mùng 2 tháng 4 có 64.201 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 206.525.077 liều.